Chào mừng các bạn đến với ký sự đi tìm sao la của Phượt TV. Và chúng tôi đang có mặt tại khu tồn sao la Quảng Nam. Hôm nay là ngày thứ 3 của hành trình. Trời đang mưa rất là to các bạn ạ. Đây là con bò cặp mưa các bạn ạ. Trời mưa lớn quá, bò cặp nó lên rồi. Các bạn thân mến, trời mưa quá to nên suối đã lên dần và láng đã ngập nước rồi. Khu vực bếp thì chào mừng các bạn đến với buổi sáng thứ 5 ở trong rừng. Và chúng tôi đang ở tiểu khu 32C của tồn sao la Quảng Nam. Rồi, đến với chương trình uống trà buổi sáng. Sáng sớm trong rừng se lạnh. Có mức như thế thì làm sao người mình địa phương mình sao sống cho nổi mà ăn Ăn cơm buổi sáng với món thịt rim. có cái loại canh không tên mạng là bắp cải. đưa trên. Anh Môn vừa mài dao xong. Hôm nay đi đường dông rất nhiều bụi rậm rạp trên đường đi, cần phải phát nhẹ nhẹ. Rửa bén chứ anh Môn? Quá bén. Quá bén à. Đây là cây rửa 80.000. 800k chứ. Mua tại Ba Lê. Anh em đang đun nước chuẩn bị lên đường. Đuổi chứ, đuổi theo. Trời. Củi bị ướt nên khói rất là nhiều. Bây giờ các anh lên đường tuần tra ngày thứ 4 trong hành trình tuần tra tiểu khu 23C. Sao mà mới sáng em vui vậy Vinh? Hôm nay tổ tuần tra đi tuần tra theo dọc tuyến dông. Đêm qua tại tiểu khu 23C và cũng nhiều khu vực lân cận thì trời đã mưa rất là to. Suối cũng dâng rất là cao các bạn ạ. Nên hành trình đi tuần tra ngày hôm nay sẽ rất là vất vả. Thì đường trơn trượt. Ở đoạn đầu, đoạn tuyến đường này thì còn có lối đi nhẹ nhẹ, chưa có lối mòn. Bây giờ chúng tôi chuẩn bị lên dông. Đường rất là khó đi. Dốc này khoảng bao nhiêu độ A Môn? 50 độ không? Chắc hơn. Tầm 56 độ. 56 độ à? Đường rất dốc các bạn, rất khó đi. Xen kẽ còn có nhiều cái cây ấy nữa, cây gai nữa, một dạng dây mây. Đường đã dốc nghiêng kèm theo lá cây ẩm ướt, làm cho
Từng bước chân cứ bước lên là nó bị trật xuống. Dông này thì có vẻ không cao lắm. Ở trên kia đã thấy được ngọn cây rồi. Ngọn cây của trên đỉnh dông rồi. Chúng tôi đã lên được đến đỉnh dông. Rất là mệt các bạn. Trong rừng có tiếng chim chầu vẫu hót. Đâu đó bên kia. Trên này có nhiều bụi cây nứa này, tre này. Đi trong các chuyến tuần tra thì các anh đều mang xà cạp, một loại may bằng vải dày để chống vắt chui vào bên trong chân, chui vào ống quần. Dông này vẫn còn đi lên nữa. Con đường có rất nhiều bụi rậm, còn phải phát mới đi được. Toàn là các loại dây gai thôi. Dưới kia là anh Môn. Môn đang lên dông. Đường đi rất nhiều bụi rậm rạp, dây mây che khuất nên là len lỏi mới đi được. Khởi động mà chưa anh Môn? Khởi động là cũng chưa được mệt lắm. Mới mệt sơ sơ à? Sơ sơ. Đây có một cái gốc cây rất là to. Này gỗ gì anh? Gỗ dẻ. Gỗ dẻ, cây dẻ. Chúng ta tiếp tục hành trình nào. Đoạn này phải chui rút hơi vất vả này. Gai bị dính sau người nữa chứ. Đường đi rất là khó, nhiều cây bụi, gai che khuất con đường, rất khó đi. Đường rất là trơn trượt. Đường rất khó đi. Thời gian hôm qua nó mưa rất to cho nên đi lại của anh em rất khó khăn, trơn trượt. Ướt nữa chứ, rất là nhiều nữa. Lên, qua đây luôn anh, lên một. Rồi, ở đây đứng đá. Đường này phải chui rút nhiều. Rồi, đánh loa lại.
đi có đoạn mà nóng. Nóng. Trên kia chắc là đỉnh dông rồi. Tìm cho nghĩ Thịnh ơi. Ở đây giờ đó là một vài lượt. Mệt quá. Đây dưới chân toàn lấp đá dày ra trên một. Rồi, 15 phút. Để là Không đứt nổi đâu. Sao? Có mệt không anh? mệt quá. Mới khởi động một tí là mệt. Chưa quen đi. Đây mình mới rút bộ cho ni thôi chứ chưa lên đường dòng chính không. Đỉnh dông còn cao nữa anh. Là tầm 200 mét nữa. 200 mét à. Các bạn có thể nhìn thấy một chùm trái mây treo lủng lẳng trên cao đó. Đó, đây hơi ngược sáng lên, hơi khó nhìn. Có sóng điện thoại trên môn? Chưa. Chưa à? Dạo này khuất quá. Không có sóng. Các bạn có thể thấy mấy chục impact đang bu lên chân của mình. Đây queo quảng lên đây rõ nè. Đó, rắc. Đang chờ trực tìm kiếm chỗ nào hút máu được thì nó hút thôi. Bất kỳ chỗ nào trên chân. Mang hai cái tóc nên là cũng khó cho em nó đấy. Chỉ sợ nó bu lên lưng rồi chung vô tay áo thôi. Chứ chân thì đảm bảo rồi. Trong rừng có rất nhiều cây trái mà mình không biết tên, cũng không biết có ăn được hay không nữa. Rất nhiều cây trái hoa quả, rất nhiều. Những giây phút nghỉ ngơi của các anh em ở đoạn đường đầu. Đây là cái nấm chân voi. Này là hình như là có người chủ nào đó đã phát hiện cái nấm này. Giờ họ làm dấu thế này để cho người khác biết là mình đã phát hiện rồi. Đây là một cây mây gai rất là kinh khủng các bạn. Trên đường chúng tôi đi thì gặp rất nhiều cây lan. Cây bị nhánh lan bị mục gãy xuống đất. Còn này thuộc là dòng tí họ đi lên đi xuống, cũng có khả năng là hồi xưa chiến tranh là họ đi theo cái lối mòn này đi. Từ đây ví dụ như mình đi theo từ đây đến ra tới huyện Nam Đông luôn mà. Dạ.